Ngọc Hân xin kính chào quý khán giả của đài truyền hình Vietface TV. Kính thưa quý vị, nếu như trong thời gian vừa qua quý vị cũng giống như Ngọc Hân và rất nhiều những người khác, đó là nằm nhà coi Netflix, thì trong những ngày vừa qua có một cái series mới vừa được phát hành ra mắt trên hệ thống Netflix trên toàn thế giới. Và có lẽ là rất nhiều quý vị đã nhận ra một gương mặt rất quen thuộc với cộng đồng người Việt của chúng ta. Đó không ai khác chính là designer Thái Nguyễn. Xin mời tất cả quý vị cùng gặp gỡ và trò chuyện với anh ngày hôm nay. Hello anh Thái. Hello Ngọc Hân. Thái Nguyễn xin thân mến kính chào Ngọc Hân. Thái Nguyễn xin thân mến kính chào quý vị khán giả của đài Vietface TV. Lâu quá rồi không có gặp quý vị. Quý vị khỏe không? Nhưng mà công nhận anh Thái là lâu lâu anh im nhưng mà anh trở lại lợi hại hơn xưa rất nhiều, kính thưa quý vị. Nghĩa là Ngọc Hân và tất cả mọi người rất là bất ngờ khi mà ảnh im lặng một thời gian rất dài. Quý vị nhớ là Paris by Night 130 in Singapore, anh Thái cũng vắng mặt và lúc đó không ai biết lý do tại sao cả. Và ảnh lúc đó cũng không được quyền nói. Đúng không anh? Đúng rồi. Và bây giờ thì tất cả chúng ta đã biết lý do tại sao. Đó là anh lúc đó đang trong cái quá trình ghi hình đi quay cho một cái series mà được trình chiếu trên hệ thống Netflix. Say I Do. Say I Do. Bây giờ anh chia sẻ với quý khán giả là cái series đó là nội dung như thế nào và nói về cái đề tài gì anh? Thật sự ra là Say I Do là một cái quá trình quay nó thuộc dạng là truyền hình thực tế, reality TV. Nhưng mà nó là the new form of reality TV, là một cái format mới luôn. Quay reality TV, quay thực tế, không có kịch bản, nhưng quay theo dạng giống như là một bộ phim. Và đây là những cặp đôi là nam nữ, đủ lứa tuổi khác nhau, đủ sắc màu, đủ hoàn cảnh, khác nhau, nam cũng có luôn. Yes, nói chung là một cái chương trình nó đầy đủ, đầy hoàn cảnh và đầy màu sắc trong cuộc sống của chúng ta. Và trách nhiệm của Thái Nguyễn và hai người bạn mà bây giờ coi như là Thái Nguyễn thì quý vị cũng biết Thái Nguyễn là con một, mà bây giờ được có thêm hai người brother thì phải nói là rất là vui. Và Thái Nguyễn dĩ nhiên là đảm trách một cái trách nhiệm của mình là áo cưới, tất cả những trang phục trong cái đám cưới. Như vậy là bây giờ là Netflix sẽ chọn ra những cái đôi uyên ương và sau đó là sẽ thực hiện và tổ chức những cái lễ cưới trong mơ cho những đôi uyên ương này. Mà trong vòng 1 tuần. Mỗi đôi như vậy là trong vòng 1 tuần. Là có nghĩa là mình quý vị thấy trên hình là hai người bạn và Thái Nguyễn, là một người á là chef, là chuyên về nấu ăn, một người là interior design, là chuyên về trang trí nội thất, và Thái Nguyễn là về thời trang. Và em thấy là hình như là đa số những đôi uyên ương này là họ đều có những cái câu chuyện tình rất là cảm động, và họ không có cái khả năng để mà họ có thể thực hiện và tổ chức những cái lễ cưới như là trong mơ của họ. Bây giờ nói bình thường khi mà anh thiết kế trang phục cho các nữ ca sĩ của Thúy Nga trên sân khấu Paris by Night thì mỗi trang phục như vậy thì nó cũng phải ngốn của anh cũng 1 tuần mấy để mà lên ý tưởng để mà thực hiện. Còn đằng này bây giờ làm áo cưới, mỗi tuần là một cô dâu, đủ các kích cỡ khác nhau, màu da khác nhau. Rồi sao làm kịp? Thì thật sự là Thái Nguyễn nghĩ là đó là lý do Thái Nguyễn đã được chọn. Và họ cũng khi mà họ nghĩ ra một cái format cho cái chương trình này, họ cũng rất là đắn đo và không biết là có thể tìm được một cái người nào có thể thực hiện một cái áo cưới trong vòng 24 tiếng đồng hồ. Để thật sự ra mình nói là mình có 1 tuần, nhưng thật sự có lúc là mình phải đợi cho chú rể propose, phải là ngỏ lời cầu hôn. Thì trong vòng giả tỷ trong 1 tuần, nhưng mà thật sự là 2 ngày sau mới cầu hôn thì chỉ còn lại là 5 ngày hoặc là 4 ngày. Rồi có lúc là cái cầu hôn là tại vì Thái Nguyễn và hai người bạn Jeremiah và Gabe phải giúp cho người chú rể đó cầu hôn cách nào luôn nữa. Và có những hoàn cảnh là chú rể đó không có khả năng để mà mua nhẫn hay là mua trang phục để mà mặc đẹp. Rồi tất cả mọi người chúng tôi đều vô để mà giúp cho những cái cặp đôi này. Tại vì họ có những cái hoàn cảnh là có người không có khả năng, không có tài chính, có người là bị bệnh, có người là bị những cái cuộc tình có thể là quen nhau từ 5 tuổi nhưng mà 50 năm sau gặp lại rồi muốn có một cái đám cưới. Những cái cuộc tình nó rất là dễ thương, nó rất là đẹp, mà phải nói là Thái Nguyễn vô cùng vinh hạnh là có thể nghe được những cái câu chuyện này để mà mình có thể thực hiện ra một cái chương trình cho những người mà đáng được có một cái ngày đặc biệt. Thì để trả lời câu hỏi của Ngọc Hân đó, thì thật sự ra là Thái Nguyễn có 24 tiếng đồng hồ để mà làm một cái áo. Ca sĩ thật sự là Ngọc Hân biết khi mà mình làm cho một chương trình của Thúy Nga là mình nghĩ là mình có 3 tháng đi, nhưng thật sự mình có khoảng 2 tuần thôi à. Tại vì là Thái là trong một cái quá trình thực hiện đó là Thái là người cuối cùng, là tại vì chị Thủy với anh Thi là phải lựa bài
bài xong rồi họa âm ca sĩ thâu xong rồi sau khi cái đó mới biết là ý tưởng để mặc đồ làm sao. Cho nên là trong vòng 2 tuần có thể làm cả 100 bộ luôn. Thái chỉ đem mang theo với Thái một người tay phải của Thái, là chỉ một người thôi, rồi xong rồi họ cung cấp thêm 2 người nữa để mà 3 người may với Thái. Rồi nhưng mà Thái Nguyễn chỉ là lo may bộ áo cưới, rồi bộ đồ suit cho chú rể, rồi trang phục cho tất cả, giống như dâu phụ rể phụ, rồi cô dâu chú rể đó có con là đồ cho cô dâu chú rể, con của cô dâu chú rể, hoặc là ba mẹ của dâu chú rể luôn nữa. Cho nên là nó là một cái quá trình giống như là mình dàn dựng ra một cái tiết mục trên Thúy Nga vậy đó. Bao sân đó, gọi là bao sân đó. Anh bây giờ cái thử thách lớn nhất của anh thì bên cạnh cái vấn đề là thời gian đó, tại vì anh chỉ có 24, thật sự là chính xác ra chỉ có 24 tiếng đồng hồ thôi để thực hiện hết tất cả cái phần trang phục. Nhưng mà anh biết mà mình làm cái nghề làm dâu trăm họ thì 9 người 10 ý, thì làm sao mà anh có thể thuyết phục được cô dâu, tại vì bây giờ bao nhiêu cô dâu khác nhau thì cũng cái taste, cái ý tưởng của họ, ước mơ của họ nó cũng khác nhau. Thì làm sao mà anh thuyết phục được họ là bây giờ có khi nào giống như ca sĩ Thúy Nga là phải may mấy bộ rồi chọn một bộ không, hay là may đúng một bộ là dính đúng một bộ đó thôi? Đúng một bộ, dính đúng một bộ. Mà thật sự là Ngọc Hân hỏi cái câu hỏi đó rất là hay, là tại vì quý vị biết không, khi mà mình thiết kế cho một cái trang phục để mà mình trình diễn hay là mặc trên thảm đỏ đi, thì nó sẽ, mình chỉ cần nó lộng lẫy, nó đẹp, nó theo một cái chủ đề, hoặc nó theo một cái màu da, hoặc nó theo cái phong cách của người đó. Nhưng đặc biệt khi một cái áo cưới này nó không phải là một cái áo đầm bình thường, nó là một cái biểu tượng cho tình yêu, nó là một cái biểu tượng cho một cuộc tình của họ, một cái câu chuyện trong cuộc đời của họ. Và cái trách nhiệm của Thái và 2 người bạn của Thái á, là mình nghe những cái câu chuyện này. Mà cái challenge, cái phải nói là cái khó khăn đó là thường khi mà Thái Nguyễn thiết kế một cái áo cưới cho một cô dâu, Thái Nguyễn gặp trực tiếp với lại cô dâu, hoặc là Thái Nguyễn gặp cô dâu và bạn bè của cô dâu để mình lấy những cái thông tin đó. Nhưng với Say I Do, một cái quá trình ngay từ bước ban đầu, Thái Nguyễn không được gặp cô dâu, mà chỉ biết qua tất cả những thông tin qua chú rể, qua một cái cách nhìn của một người đàn ông. Nó rất là khó. Tại vì có lúc, nếu quý vị nên xem, tại vì có lúc người chú rể đó no clue, không biết là cô dâu thích muốn cái gì, chỉ muốn là I just want her to look like a queen. Không biết cô dâu muốn cái gì mà. Yes. Nhưng mà Ngọc Hân biết không, tất cả những cô dâu 10 cô tới hết 10 cô đến gặp Thái là họ luôn luôn muốn là I want something sang trọng, quý phái, timeless, but muốn cái gì đó nó có một cái gì riêng biệt cho mình. Mỗi cô dâu đều muốn có một cái gì nó customize hay là personalize cho mình. Đó, thì đó là một cái điểm chính là Thái Nguyễn nghe những cái câu chuyện của những cô dâu này, xong rồi Thái Nguyễn thiết kế ra một cái gì đó để mình đã vô với lại cái câu chuyện. Và trong cái hoàn cảnh đó, thì khi mà mình nói chuyện với lại cô dâu và mình đưa cho cổ xem một cái thiết kế hoặc là một cái áo, Thái không cần phải thuyết phục. Thái chỉ đứng đó và Thái chỉ cảm nhận được với cô dâu đó, và Thái nói Thái hiểu là những gì bạn đã trải qua, và đây là một cái thiết kế mà Thái muốn trân trọng làm ra cho bạn, chỉ có một cái trên thế giới, thì không thể nào say no. Trong biết bao nhiêu thì dĩ nhiên là cô dâu chỉ có say ai chứ thôi, chứ là sao say no được, là sao say ai trôn trơn. Kính thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, có lẽ là hiện giờ nếu như mà quý vị đang xem Netflix, đã có Netflix, thì Ngọc Hân nghĩ đây là một cái series rất là đáng xem. Thứ nhất là bởi vì cái thông điệp quá tuyệt vời mà cái series này mang lại cho tất cả chúng ta, cho cuộc sống của chúng ta trong cái lúc này. Thứ hai là để ủng hộ người nhà, để người Việt ủng hộ người Việt là designer Thái Nguyễn. Bây giờ cái series này nó đã thực hiện xong rồi đó anh, thì anh thấy là cái điều mà anh học được trong cả suốt một cái quá trình 6 tháng phải không? Để mà thực hiện một năm để mà thực hiện cái series này với Netflix, và cái thông điệp mà anh nghĩ series này muốn gửi đến khán giả là gì? Kính thưa quý vị, thì với những cái tình hình xã hội đang xảy ra, với tình hình đại dịch, rồi những cái sự bất đồng bình đẳng, thì đối với Thái thì cái chương trình, cái series Say I Do này, ngoài là những cái fantasy, những cái giấc mơ đã được thành sự thật trong những ngày đặc biệt, ngày cưới của mình, nhưng mà nguyên một một cái chương trình này nó về tình yêu thương, tình đời, tình yêu người yêu đời, và nó về cái sự mà kindness, cái sự mà mình thông cảm cho nhau, mình thương yêu cho nhau, và chúng ta nên tiếp tục thông cảm và thương yêu cho nhau bất cứ mình ở trong một cái nơi nào, hoặc đến từ đâu, hoặc là mình là ai. Và cuối cùng là về gia đình.
gia đình là trên hết, và khi mà mình có được cái sự ủng hộ của gia đình và giống như Thái Nguyễn đã có cái sự ủng hộ đó thì mình sẽ cùng nhau để mà mình tiến tới. Love can conquer all. Yes, sẵn nơi đây thì Thái Nguyễn cũng xin cảm ơn cộng đồng người Việt Nam, và đặc biệt là trước hết là gia đình của Thái, thứ hai là cái sự mà dìu dắt cho Thái Nguyễn hết bao nhiêu năm nay là từ Trung tâm Thúy Nga, anh Thi, chị Thủy và Đài Việt Face TV. Thật sự là để cho Thái rất là nhiều cái kinh nghiệm về cách mà quay và cách làm đài và cách ứng xử trên máy quay, và để mình được có cái sự tự nhiên khi mình quay cái chương trình này. Dạ, em cũng nhắc lại luôn là anh Thái Nguyễn vẫn là host của Việt Face TV, chỉ là lâu lắm rồi anh không có vô đài anh quay thưa quý vị. Tôi một lần nữa thì em chúc mừng anh. Congratulations on your new series on Netflix, và em hy vọng là cái nội dung, cái thông điệp của series này nó sẽ truyền tải tới rất nhiều người nữa, và hy vọng là sẽ có mùa 2, mùa 3, mùa 4, và hy vọng là mùa sau em ghi danh em đi luôn, mà em đi kiếm chú rể trước đã anh. Nhiều lắm luôn quý vị, nhiều người comment như vậy lắm luôn á. Họ muốn cái nhóm của Thái đến làm tổ chức đám cưới cho họ, nhưng mà họ phải tìm cô dâu hoặc chú rể trước. Kính thưa quý vị, một lần nữa xin mời quý vị cùng ủng hộ cho series trên Netflix Say I Do. Nếu mà quý vị đã có Netflix thì quý vị chỉ cần tìm Say I Do là được rồi. Yes. Rồi, thank you Rất anh là Thái đến ngày hôm nay nha. Thank you. Và hy vọng là lần sau mình sẽ trở lại để mình nói về mùa 2, mùa 3, mùa 4. Thank you. Xin cảm ơn quý sự theo vị. dõi vô cùng quý báu quý vị. Xin chào tạm biệt quý vị. Nếu quý vị thích xem những chương trình này, xin nhấn vào nút subscribe để có được các thông tin và phóng sự mới nhất từ Việt Face TV.